Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh tráng mè nha. Một món bánh mà mình thấy được nhiều bạn yêu thích và yêu cầu mình làm. Bánh tráng thì giòn rụm, mình phơi nắng đó nên là các bạn bảo quản cũng được lâu nữa. Có thêm độ béo từ nước cốt dừa, bánh tráng của mình ngon dữ lắm. Nướng hoặc là mình rán ở trong lò, hoặc là mình quay ở trong lò gì cũng ngon hết á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh tráng ngon này luôn ha. Để làm bánh thì mình dùng ở đây là 350g bột gạo lọc, thì loại mịn hoặc là loại hạt gì cũng được. Bên đây là 150g bột năng là 1 chén á. Phần nước cốt dừa mình sẽ dùng 400ml ha. Các bạn thích béo nhiều hay ít thì tùy theo mình. 2 muỗng canh mè đen, 2 muỗng canh đường. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê muối. Rồi cho hết 350g bột gạo vào thao nè. 1 chén bột năng 150g. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường, 400ml nước cốt dừa nha. Nếu mà các bạn không thích nước cốt dừa thì mình thay bằng sữa tươi không đường. Và mình thêm vào đây là 500ml nước lọc nữa để mình tráng cái ca đựng nước cốt luôn nè. Tỷ lệ mình dùng là 500g bột cùng với 900ml chất lỏng nha. Chất lỏng thì gồm có nước và nước cốt dừa luôn. Các bạn khuấy cho nó tan xong rồi mình cho 2 muỗng canh mè đen vô. Mè đen này mình cho nó hơi nhiều nè. Nếu như các bạn thích cái bánh nó ít mè hơn thì dùng 1 muỗng canh cũng được. Khuấy cho nó đều. Sau đó thì các bạn cứ để yên ha, cho phần bột của mình nó nghỉ. Có thời gian nhiều thì bột nó nghỉ, nó nở nhiều. Còn không có thời gian nhiều thì để nửa tiếng. Sau nửa tiếng thì bây giờ mình quay trở lại, các bạn khuấy đều lên. Mè đen hơi nhiều nên là cái phần bột thấy nó cũng hơi màu đục đục á. Mình khuấy thật là đều, sau đó là mình đi tráng được rồi. Đây cái phần bột này mình thấy nó lõn vậy là vừa nè ha, đừng có đặc quá ra cái bánh nó cũng dày dữ lắm. Hôm nay làm bánh tráng này mình không có cần dùng khuôn vải và nồi hấp đâu. Mình dùng cái chảo các bạn làm nóng chảo trước, sau đó thì mình quét sơn lớp dầu ăn mỏng để cho chống dính. Cái bánh đầu tiên thì mình quét thôi, rồi cái hồi mình nướng những cái bánh sau khoảng 3 cái hãy quét dầu một lần. Tráng một lớp cho nó đều. Thích cái bánh mỏng thì mình cho cái phần bột mình lắc cái chảo nhiều một chút. Còn thích cái bánh nó hơi dày thì các bạn lắc cái chảo nhẹ thôi. Rồi bây giờ mình đậy nắp, chờ chút xíu nha, để lửa thiệt là nhỏ luôn. Mỗi một cái bánh khoảng 1 phút là nó chín nè. Bột của mình nó trong vậy là nó chín nè. Mình sẽ úp ngược cái chảo ra để lấy cái bánh ra cho nó dễ dàng. Lên cái nia tre. Rồi bây giờ các bạn nướng tiếp ha. Mình làm vậy nó ngon giống như nồi hơi vậy đó. Mỗi một cái bánh thì nhớ khuấy đều phần bột để cho bột nó không có bị lắng. Mình cũng tráng đều. Cái bánh thứ hai, thứ ba thì không có cần phải quét dầu đâu. Rồi cái mình tráng khoảng 3-4 cái vậy đó, không quét sơn lớp dầu mỏng. Ở trong bánh có nước cốt dừa cho nên là bánh của mình nó không có bị dính. Và nhớ phải đậy nắp nha, nó có hơi nó mới chín kỹ. Cái mẹt tre, cái xịa hoặc là cái rổ thưa mình phơi, còn không thì để lên cái mặt phẳng, lau chùi cho sạch ha. Mình lắc đều cái chảo vậy nè, cho cái bánh của mình nó đều. Cứ đậy nắp chờ 1 phút là nó chín, hoặc là để lửa thiệt là nhỏ, thấy bánh nó trong là nó chín nè. Bánh này rất là nhanh chín, giống như là mình làm cái bánh ướt hay là bánh cuốn chảo vậy đó. Úp ngược ra dễ dàng. Mình để lên mình phơi nha. Phơi cái này cho nó khô khoảng 1 ngày nắng hoặc là 1 ngày rưỡi đi. Mình cứ để yên vậy, đợi đến khi nào nó khô thì mình quay tiếp. Bánh này là mình phơi được 1 ngày rưỡi nè. Mới có nửa buổi thì nó chưa có được khô, nên phơi thêm 1 ngày nắng nữa. Nắng này hơi nhiều, phơi nó khô quá nên cái xung quanh cái viền nó bị co lại Bánh này nó giòn lắm rồi. Các bạn phơi thật là khô vậy thì mình bảo quản được lâu, nó không có bị móc bánh. Còn nếu mà mình phơi nó hơi ẩm ẩm mềm thì cái bánh của mình để vài ngày thôi nó bị hôi dầu.
Bánh rất là đẹp luôn ha, đều đặn nè, có mè nhiều nên nhìn cái bánh nó cũng ngon. Phơi xong rồi bây giờ các bạn sẽ sắp nó vô và nhớ là mình để chỗ thoáng mát. Được tổng cộng là 17 cái bánh. Mình sẽ sắp nó vô ha. Với cái lượng bột này, bánh này mình làm ra cũng hơi dày nha, chứ không có mỏng quá đâu. Nếu các bạn làm mỏng thì ra nhiều hơn nữa đó. Thích cái bánh nó lớn hơn thì mình dùng cái chảo lớn, còn thích cái bánh nó nhỏ nhỏ gọn thì dùng cái chảo nhỏ. Cứ sắp vô hết rồi cái mình để dành, để chỗ thoáng mát á, bảo quản được khoảng tuần lễ ha. Còn để ngăn mát tủ lạnh thì các bạn có thể để được 10 ngày, khi nào ăn á, thì mình nướng ăn à. Bánh khô vậy á, thì để được lâu. Và có nước cốt dừa á, nên là ăn nó béo, nó thơm. Còn ngon hơn so với các bạn mua. Còn mua thì bánh không có nước cốt dừa đâu. Tại vì á, người ta làm bán để lâu á. Nếu có nước cốt dừa thì bảo quản không được lâu, nên là người ta chỉ làm nước không thôi à. Mình phơi rất là giòn luôn, nó cứng luôn á. Có thể nướng bằng bếp than, nhưng mà mình nướng bằng bếp ga luôn cho nó nhanh ha. Nướng lửa nhỏ nhỏ thôi, hoặc là các bạn cho vào trong lò á, mình quay chút xíu à, là nó cũng giòn ngon dữ lắm á. Nướng kiểu nào cũng được. Cái bánh mà mình nướng để cho nó khô thật là khô á, thì khi mà mình nướng á, nó sẽ nở ra, thấy nó phù phù lên nè, nó phồng ra, giống như là cái bánh phồng mà bột nếp vậy đó. Nó khô thì nó phình, còn các bạn làm hơi ướt ướt á, thì khi nướng nó không có phồng ra đâu. Nướng cho nó vàng chín ha. Bánh của mình nó thiệt là giòn luôn, giòn rụm luôn. Nướng bằng bếp than á, thì nó sẽ đều và nó đẹp hơn. Cái bánh ngon quá chừng luôn á. Nướng lên là nó thơm phức cái mùi mè và cái mùi nước cốt dừa. Nướng cho nó vàng đều thì nó mới giòn ha. Còn cái viền mình nướng chưa được vàng nè, nên cái viền nó còn chưa được giòn. Giòn rụm luôn á. Làm kiểu này đi bảo đảm các bạn ăn siêu ngon luôn. Nó giòn mà nó thơm mà nó béo nữa. Có thêm chút xíu đường vô á, cái bánh của mình nó đậm đà. Còn các bạn cho muối không á, thì nó không được ngon bằng. Bánh vừa giòn vừa thơm mà để được lâu, không có cần dùng đến nồi hơi và khuôn vải, chỉ với cái chảo thôi à. Ngon lắm các bạn, ai cũng có thể làm được bánh tráng ngay tại nhà. Trong những video lần trước thì mình đã chia sẻ bánh tráng mè, bánh tráng sữa. Sắp tới thì mình sẽ chia sẻ tiếp cái bánh phồng bột nếp mà gói xôi ha. Nếu các bạn thích video của mình thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.